Chào mọi người nhé, vẫn tiếp tục series sửa nồi cơm bận Nhật bãi nhé. Con này thì là nồi 1,8 lít này, đã bị cắm nhầm này. Theo anh thợ đấy thì anh bảo là con này đã bị sửa rồi nhé. Mình sẽ cắm kiểm tra này, thông qua bóng chấm chặt đã. Nghe như là có lắp mạch trong cắm nhầm thì phải, mà nghe tiếng tít một cái không lên gì đấy, không lên gì nhá, có dòng ăn này. Để tháo thực tế xem nó bị làm sao nhá. Nồi đã bị sửa từ 19 tháng 7 2024 này. Nồi này trước đây mình đã sửa cắm nhầm này, lắp mạch trong cắm nhầm này. Mình sẽ đo thêm cái nguồn cấp vào nhá, xem là nó có lỗi mạch không nha. Mạch thì mình lắp rất là nhiều rồi, rất là những cái mạch đời trước ấy, mà bản trước thì hay lỗi, nhưng có những bản về sau này thì mình chưa thấy bị fail cái nào cả. Các bạn nhìn nhá, không này, mình cắm điện nhá. Đấy, vào vài giây nó đóng rồi lè, các bạn nhìn thấy nó 107V này. Ok nhá. Vậy là phần mạch, phần dây cấp vào mạch nó ok nhá. Vậy mạch đang có vấn đề, có thể là do xung điện hoặc là cái vấn đề gì đấy ở trong mạch này nó chết nhá. Đây mình sửa ngày 19/07 này 2024 này. Và hôm nay là ngày 11 tháng 2 năm 2025 nhé, cũng hơn nửa năm rồi. Cái này mình thay bảo vệ xịn luôn này. Con này đang có hiện tượng không vào điện nhé. Mình sẽ tháo cả khiển ra, mình kiểm tra xem hết này, xem nó bị làm sao. Mình không thấy vào điện thì khả năng cao là con này đang có vấn đề dao động, mạch dao động nhé. Nó mất acidet hoặc là một điều kiện nào đó để nó mở nguồn cấp cho khiển nhé. Như lúc nãy mình nhìn cái đồng hồ thì nó đã ăn dòng nhé, ăn 1 mấy V đấy, chứng tỏ là nó đã điện nó vào mạch rồi đấy. Mình nhìn tổng quan thì không có hiện tượng cầu chì bị đứt nha, nên là khả năng chết công suất rất là thấp nha, không có hiện tượng cháy nổ gì. Đây là cái vết đen này từ lần trước cắm nhầm nhé. Vậy là mình nghi mất acidet hoặc là mất dao động nhé. Mình sẽ cắm khiển vào, mình kiểm tra xem mình xem nó cầu chì nhiệt ở đâu. Mình đây nha, cầu chì nhiệt đây này, các bạn nhìn nhé, cái rắc từ bên bo như này nhá, từ bên trái sang này, cái đầu tiên này. Mình sẽ nối hai cái điểm này vào nhau thì từ nguồn vào này, cái này nó sẽ nguồn từ dòng AC này, AC ở đây này, cấp vào đi qua đường này này, nó sẽ từ cái cột 1 này này nhá. Mình zoom cho các bạn xem nhìn cho nó dễ nhá. Này, AC từ đây này đi qua cái dăm này nhá, đi vào đây nhá, cấp vào chân số 1 này, cấp vào chân số 3 này, qua diode này, đắn đờ bán kỳ ấy, cấp cho IC, cấp qua con chở 30 ohm này vào IC này.
Đấy, vào con IC gốm này nhá. IC gốm HA nhỉ, hình như là con đúng rồi, HA 1913 nhé. Sẽ lối tắt hai cái điểm này nhé để mình sửa nhá. Mình đã lối tắt cầu chì nhá. Cầu chì bây giờ mình sẽ cấp nguồn này, cấp nguồn nhá, không thấy mà động tĩnh xi nhê gì này. Mình sẽ đang nghi là mất dao động nhá. Mất dao động thì mình sẽ phải thang đo 20 mol này, và mình sẽ đo chân của thạch anh nhá. Một bên 2,36 này, một bên 2,79 này. Vậy nó có điện trên khiển này nhá. Mình sẽ đo nguồn cấp lên trên khiển này, 2,12 này. 2,79 này. Khi mình đã check cái ở trên khiển có dao động 2,2 này và 2,7 này, thì khả năng là cái phần này nó không bị lỗi ACDS hoặc là lỗi mất xung nhá, mất dao động nhá. Sẽ lại làm trình tự nhá, rút cái phần cáp này ra nhá. Mình sẽ kiểm tra từ phần nguồn cấp vào đây này. Ở 100 AC dây này mình chuyên rồi nên là mình loại trừ cái trường hợp đấy. Thì mình sẽ kiểm tra xem ở cái tụ nguồn ấy, này, tụ 47 UF này, 200V này. Đây cái tụ này. Mình về đây cái tụ to nhất này. 47 UF 200V này, mình kiểm tra tại đó đã xem đã có 150V chưa nhá. Nếu chưa có 150V thì mình sẽ tiếp tục mình xử lý nhá. Đây mình để 200 này, đo này. Không có 150V nhá. Đây là cầu diode này, mình đo cầu diode cho các bạn xem này, đã có điện vào nhá. Đây cầu diode này, đã có 152V này. Vậy nó đang đứt trên cái đường cấp vào cái IC này. Mình đây mình sẽ dò lại các bạn xem nhá. Đây là AC này qua cái J120 này, zoom lại cho các bạn xem này. J120 này, đi qua đây này. Đi qua đây cấp cho dây ủ này. Đấy, ủ này ăn AC này. Vào đây này, cấp cho dây ủ hông này. Đây là phần ủ lắp này. Đúng rồi, phần ủ lắp này. Đây là phần ủ hông này. Được điều khiển bởi hai con photo chiếc này, PTC này 101 và PC 102 nhá. Cái này mình không quan tâm nhá. Qua một cái cầu trì nhiệt ở đây này, cầu trì nhiệt bảo vệ đây này. Mình đã đấu tắt này. Đấy, 13 này. Qua cái con diode này. Con diode này dẫn đến con R117, con R30 ohm ấy. Rồi này, qua đây, qua một cái dây gì này cấp cho IC. Vậy thì dây gì này không thể hỏng được rồi. Vậy chỉ còn một con R117 và một con D103. Có thể D103 bị lỗi, hoặc là bản thân cái con R này đang bị hỏng nhá. Mình sẽ để thang đo diode này, đo diode trước nhá.
đảo chiều này, một chiều lên một chiều không lên này, một chiều không và một chiều 598 là ok nhá. Để giờ quay ra diode cái này 30 ohm này, để đang đo 200 ohm này. Đây thủ phạm đây nhá. Vậy là chết con cầu chì này. Cầu chì này mà theo kinh nghiệm của mình nhá, sửa cái nồi Nhật bãi mà con này đã bị cắm nhầm. Con này cắm nhầm mà sửa cái này rất là khá là lâu rồi nhá. Từ tháng 7 mà đến tháng 2 thì cũng khoảng tầm 7-8 tháng rồi. Cái con này có thể chết, một là chết tự nhiên, khả năng chết tự nhiên cao. Thứ hai là các phần tử từ sau cái con 30 ohm này đang bị lỗi nhé. Con 30 ohm 2W này đang bị lỗi. Nó cấp cho con tụ này, tụ lọc nguồn 150V và cấp cho con IC. Vậy có thể của bản thân con tụ này bị lỗi này, hoặc là con IC 1913 này bị lỗi này. Mình sẽ thay với cái mạch như là mạch bếp từ nhá, thì mình sẽ phải kiểm tra luôn nhá. Còn với cái mạch này thì mình theo kinh nghiệm là mình có thể nó chết tự nhiên do trước đó nó bị xông điện 220 rồi, và con này nó chết zin nguyên bản nhé. Mình sẽ tiến hành thay cái con chở này nhé. Đấy các bạn thấy đấy, nhiều khi sửa rất là lâu rồi nha, nó không chết luôn. Nó chết luôn tại cái thời điểm mà mình cắm nhầm. Nên là cắm nhầm rồi thì mình sửa nhiều khi cũng khó nhá, khó để đảm bảo những con nào chết luôn nhé. Nên là tỷ lệ mình sửa khi cắm nhầm mình cũng khó có thể biết được. Không ai tài giỏi mà biết được con này nó chết thì mình thay luôn tại thời điểm đấy cả. Mình có test thêm thời gian đấy. Nên nhiều khi lấy luôn nhá, lấy luôn tại thời điểm đấy chưa chết nhé. Đây mình đã thay nhá, vẫn là thay con 30 ohm. 30 ohm con này của nồi Toshiba nhé. Đây mình sẽ cấp nguồn nhé, cắm qua bóng chống chập này, nhìn đồng hồ nhé, để 200V này. Nếu con tụ này hoặc con IC có vấn đề thì bóng này sẽ sáng nhé. Đấy, cắm cấp lên này không vấn đề gì này. Đo nguồn này có 150 này. Đây, đo lại cho các bạn xem này, đã có 150 151V đấy. Đây nha, mình sẽ đo xem có VCC chứ nhá. Đây VCC đây, lật ngửa cho các bạn xem nhìn này. Đây VCC nhá. Đây về điểm VCC này, VD này. Đấy. Mình sẽ đo xem có VCC với VD chưa nhá. Đây ở trên mạch nhá. Các bạn nhìn thấy VCC này và VD này. Sẽ đo là các bạn xem nhá. Mình để thang đo 200 đi. Cái chỗ này là GND mình đã ở gần cái ấy là mình đã đo lên điểm GND nhá. Đó VCC này các bạn nhìn thấy đã có 5,1V này. VDD nhá. Đấy VDD đã có 5,1V này.
Vậy là khi này mình cắm khiển là nó sẽ ok luôn nhá. Mình tiến hành ráp khiển vào nha. Cắm khiển vào nha. Nhớ là rút điện ra nhá. Không rút mình không rút là nguy hiểm đấy. Bật điện đây này. Đấy các bạn nhìn này. Đã lên nhá. Đang báo E01 là mình chưa cắm cảm biến ấy. Cái lỗi E01 này thì chỉ là lỗi cái cảm biến đấy nhá. Vậy con này là như vậy là cũng đã xong đấy, không vấn đề gì nữa. E01 là cảm biến đã bị đứt, đã bị tháo nhá. Chẳng mấy khi nó Juicy này nó bị báo E01 đâu. Vậy con này là bị bệnh rất đơn giản thôi, nhưng mà nhiều khi không có kinh nghiệm là mình đi dò rất là mất thời gian nhé. Đây là các bạn có thể xem video của mình và lưu lại để xong có thể tự xử lý sau này mà lồi của mình nó tự nhiên nó lăn ra chết nhé. Tiếp tục series sửa lồi cơm điện cắm nhầm 220 nhé. Con này thì mình vừa mới bóc thùng ra và mình kéo dây ra mà thấy này, đang hiện tượng cái lắp chắc là đi đâu sửa đâu đấy rồi, nên là tháo ra nó lắp vào, còn dây nó còn không có đúng cái cuộn rút này, nên là mình sẽ không cắm vào nhé. Nhiều khi tháo ra các bạn đấy lại không cắm vắt vào, mình cắm vào nhiều khi nó nguy hiểm nhé. Nồi này cắm nhầm chắc là phải để lâu lắm rồi, cái mốc bẩn hết rồi. Cốc này chắc khi đen xì chắc là không bao giờ cho nước. Mình sẽ tháo trực tiếp ra nha. Mình định tháo ra thì chả còn con ốc nào cả, mỗi bắt nó với con ốc đằng sau này. Nắp thế này cậy lại khó rồi. Úi giời. Gửi đi thiếu lòng nhé. Này, tháo ra này, cắm dây này, nhét này sai vị trí luôn. Đây như này thì chắc là tháo ra để kiểm tra xem nó có bị cắm nhầm không. Cắm nhầm thôi, mình check xem là nó không đã đi sửa chưa nhá. Để lắp cũng ra quay ra ngoài này, chưa cả nhét vào trong mà sao mình thấy nó thò ra ngoài. Cắm nhầm đã cắt tụ bảo vệ rồi này, không còn tụ bảo vệ luôn. Khả năng là cũng có thể tháo ra chỉ cắt tụ bảo vệ thôi, hoặc là đã mang đi đâu đấy khó sửa nhá. Rút chắc ghê nhỉ. Cái dòng cốc này cắm nhầm nhiều khi nó bị hỏng rất là nặng này. Lúc nào mình dùng nồi đồ một điện 100 này thì mình nên lắp thêm cái mạch chống cắm nhầm, không thì tham khảo các mạch chống cắm nhầm trên YouTube ấy, có rất nhiều nhé. Đây con này mình nhìn thấy hút thay tủ bảo vệ rồi, có thể là con này bị lần 2 rồi nhá. Đây các bạn nhìn này, cái chân tủ bảo vệ này đã vết hàn này, hoặc là cái vết hàn này do nhổ nhá, nhổ tủ bảo vệ ra nhá. Cái bật khiển này mình thấy vẫn lên. Con này thì mình nhìn sơ qua thì có mỗi nổ tủ bảo vệ thôi,
chưa thấy hiện tượng thì nặng cả, để mình rút hết cái giáp này nữa. Đây, đất đường mạch này, vẫn zin này. À đâu, cái này mình thấy cái chân này đã hàn rồi này. Chân này đã hàn, chắc là đấu tắt đây rồi. Thế vậy con này có khả năng là cắm nhầm lần 2 nhé. Không biết thế nào cả, không biết là cắm nhầm lần 2 thì, hoặc là con này đã bỏ tua bảo vệ đi sau lại cắm nhầm một lần nữa, nó lổ bay cái này. Hy vọng là nó không chết cái con IC gốm S10 đấy nhá. Đây, IC gốm S10 này. Đấy. Theo suy đoán của mình thì có thể là họ nhổ con tua bảo vệ lỗ ở đây kia trước này, sau họ câu cầu chì ở đây, sau sử dụng tạm hay là cắm nhầm tiếp. Thấy màn vẫn hiển thị, mình đi thực tế xem nó nào nhá. Cái con này nó chạy IC nguồn RD3606 nhé. Còn con này thực tế nó rất là ít chết nhá các bạn, nên là các bạn nhiều khi đi mua thì mình phải xem nó có bị chết nặng hay không nào. Đây nhá, mình đo mấy con ZD ở đây này. Đấy, ZD ở đây yeah. 705 530 này. Để mình kiểm tra cái xem là nó bị xông, nó bị quá áp, nó xông mạch nó đến chết đến đâu nhé. Để mình tùy cơ mình bị ứng biến nhé. Đấy, con này mình để kiểm tra cầu trì nhiệt này, cầu trì nhiệt đáy nồi này. Ok nhá. Đây nó có một cái cầu trì nhiệt là trên nắp nồi nữa nhá, để bảo vệ khi bị ổ nó nóng quá nó sẽ ngắt, để bảo vệ an toàn nhá. Ok nhá, hai thành phần đấy ok nhá. Vậy mình sẽ câu nhá. Mình đo mình thấy cái trở kháng giữa hai cái giữa các mức điện áp ấy, trở kháng giữa có container ấy nhá. Đây là cách sửa của mình nhá. Còn nếu mà các bạn sửa theo một cách bài bản thì các bạn phải cắm để đo với các mức nguồn nha, 150V này, sau đó 20V nhá. Đây này, có con tụ này, tụ đây là 20V này, cấp cho quạt, cấp cho driver nhá, sau đó là 5,6V cấp cho vi xử lý nhá. Các bạn không chuyên thì các bạn cứ làm theo trình tự thôi, mình làm theo từng bước một. Đây mình đo trở kháng thì mình dựa vào kinh nghiệm thì mình làm đây. Có thời gian thì mình sẽ vẽ sơ đồ rồi là chia sẻ với mọi người nhé. Mình sẽ câu đường mạch này. Đây mình đã thay một cái cầu chì 3,15A vào đây này. Để lần sau lỗ là mình sẽ chỉ thay đây, nó đỡ mất công nhé. Còn các bạn câu có cái cầu chì tương đương với 3,15A thì thay câu vào được, thay cho nó đỡ mất nhiều tiền hơn là cái cầu chì này. Nhà sẽ đi ghim điện và mình đo các mức điện áp nhé. Ghim này, đây mình đo nhé.
Đo ở mức 150 này, hai tụ này. Đã có 151V này, tụ 20V này, tụ 20V này. Khi trên cái mạch này nhá, mình mà đo mà 20V thì sẽ không có đâu, tại vì nó chưa có điều kiện để nó mở cho IC nguồn để nó mở, không có 20 đâu nhá. Đây đo hai chân 1 và 2 IC này, 151V này. Đấy, mình không cần đo ở chân tụ thì mình đo thế. Để đo các chân này. Chân IC 3,46 này. Chân cuối này 4,3 này. DN 0,62 này, 0,63 này, 0,62 này, 0,63 này. Nếu mà bằng không thì là dễ test nhá. Mình sẽ đo cái tụ ở đây này. Tụ đây có 4,3 nha. Tụ nhỏ nhỏ này, 4,3 này. Vậy là mình có thể cắm được nha. Có thể cắm khiển và xem nó có lên hay không nhé. Khi nó có vấn đề là mình cắm khiển vào, nhiều khi nó chết lúc bẩn đi nha. Mỗi người có cách sửa, có cách làm tư duy khác nhau. Có người sẽ vẽ sơ đồ, còn có những người làm chuyên này, họ chỉ cần đo một số cái thông số thôi là họ có thể cắm, họ có thể test được nha. Đây mình sẽ ghim điện này. Đấy, con này đang báo U20 này. Đấy, H10 này. Nó báo lỗi cốc trước này, cốc mình chưa cắm rắc cốc này. Đấy, báo phần bủa này, H10. Lỗi H10 là nha. Vậy là con này đã lên nhá. Cắm đầy đủ vào là test thôi. Một pan rất là thần kỳ, là nhẹ nhàng đơn giản rồi. Lại một pan nữa này. Không phải lúc nào cũng được pan đơn giản như này đâu. Rất là may mắn đấy. Phải may mắn như nào thì hôm nay là bước ra đường là bước chân phải rồi. Bước chân trái thì chắc hôm nào phải thử bước chân trái và xem hôm đấy, ngày hôm đấy nó như nào. Hôm nay thì mình cũng bước ra đường rồi, nhưng mình cũng không để ý là mình bước chân nào đâu. Cắm vào và mình vận tạm vào. Con này mà nó bị lặng là mình sẽ lại tháo cái ra để mình thử. Đấy. Bây giờ cấp nguồn nhá. Đã lên này. Nhìn này đã lên này. Đấy. Cái này hiện tại đang không có lòng nhá. Mình lấy lòng mình cho vào thử nhá. Đã có lòng này, cho nước này. Mình chọn nấu nhanh này, menu này. Đấy. Mình cắm trực tiếp này.
Đây mình cắm trực tiếp này, bấm nấu này. Mình đã thấy dòng nó nhích lên cái tầm 10A nhé, chưa thấy quạt quay. Cái này thì phải chờ vài giây thì quạt nó mới quay nhé. Đấy, các bạn nhìn thấy quạt đã quay và ăn dòng 9,8A này. Đó, quạt đã quay rồi. Đấy, nhìn là nhiều khi sửa chữa nó cùng là cắm nhầm nhé, mỗi con nó sẽ hỏng hóc khác nhau. Rất may là con này là nó không phải cắm nhầm lần hai rồi. Theo suy đoán mình là không phải cắm nhầm lần hai, mà là khi cắm nhầm thì là anh khách của cái sử dụng cái lồi này, anh ấy cắt bảo vệ đi và anh cắm thử thôi. Chứ nếu mà theo suy đoán ban đầu của mình hoặc là anh cắt đủ bảo vệ đi, anh nối cầu chì vào, anh cắm nhầm tiếp thì là con này đi vi xử lý rồi. Mới hôm trước đây mình đã thay một bộ mạch vi xử lý này cho anh thợ ở cầu Thanh Trì nhá, thay bộ mạch mới luôn. Cắm nhầm nó chết nặng quá. Con này thì nó có đặc điểm là nó hay cắm nó chết gốm, mà nhiều khi chết gốm thì nó lại chết cả vi xử lý. Những cái dòng này nhiều khi lên nhé, chết vi xử lý, nó chết theo kiểu mình vẫn sửa lên thì mình bấm bình thường thôi, nhưng mà nó sẽ bị rất là nhiều cái lỗi vặt, như là bấm phát nó chuyển ủ luôn, hoặc là bấm phát lấu nhưng mà nó không nóng nhé. Cái này thì đã xong này, coi như là mình test mà nó có lỗi gì mình sẽ quay tiếp cho mọi người để mọi người thấy video dài hơn, thì để chứng tỏ là tua qua đợt này mà thấy thì nó sẽ có vấn đề nhé. Còn không thì con nồi này đã ok đây. Và video này mình xin kết thúc ở đây. Cảm ơn mọi người đã xem nhé. Chúc mọi người một ngày tốt lành nhé. Nhớ like và đăng ký share cho mình nhé, để mình có thêm nhiều động lực để ra nhiều video hơn nhé. Cảm ơn các bạn.